Du kịch Ngọc Trai Đỏ, âm nhạc giáo sư nhạc sĩ Lê Minh Thuận, biên đạo múa nghệ sĩ nhân dân Vũ Duy Cường và nghệ sĩ nhân dân Kim Quy, có phần biểu diễn của Hoàng Yến và Đức Nhật. Và sau đó là ca khúc Gọi Mùa, sáng tác Võ Đăng Tinh, biểu diễn tốt ca nữ, chỉ huy dân nhạc Nguyễn Anh Sơn.